Xin kính chào quý vị và các bạn. Xin mời quý vị và các bạn đến với chuyên đề nhận định thị trường cá tra hàng tháng của VASEP số tháng 1 năm 2022. Kính thưa quý vị, năm 2021 là một năm chật vật đối với các doanh nghiệp xuất khẩu cá tra Việt Nam. Covid-19 đã tấn công vào từng nhà máy chế biến, khiến cho cả nuôi trồng, vận chuyển, chế biến, xuất khẩu đều gặp rất nhiều khó khăn. Tuy nhiên, tổng xuất khẩu cá tra của cả nước vẫn đạt 1,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 8,4% so với năm trước. Trong khi xuất khẩu cá tra sang một số thị trường lớn bị ách tắc do kiểm tra dịch bệnh hay giãn cách xã hội, thì các doanh nghiệp đã chuyển hướng thông minh sang một số thị trường tiềm năng như Brazil, Mexico, Colombia, Nga và Ai Cập. Như quý vị đã được biết, kể từ tháng 7 năm 2021, hoạt động sản xuất chế biến xuất khẩu cá tra Việt Nam bị gián đoạn, cước vận tải biển tăng 8 đến 10 lần. Các doanh nghiệp cá tra bị tổn thương nặng nhất do Covid lan rộng. Tại thời điểm đó, tỷ lệ tiêm phủ vaccine cho công nhân và người lao động ở hầu hết các địa phương còn rất thấp. Nhiều doanh nghiệp đã buộc phải đóng cửa, hủy, hoãn đơn hàng, thực hiện 3 tại chỗ. Giá xuất khẩu chững trong khi chi phí sản xuất chế biến thì tăng vọt. Có thể nói rằng kết quả xuất khẩu này vượt xa so với kỳ vọng của các doanh nghiệp xuất khẩu cá tra. Năm 2021, dù giá trị xuất khẩu 3 quý đầu năm bị giảm, các doanh nghiệp cá tra xuất khẩu sang Trung Quốc, Hồng Kông đứng ngồi không yên. Các lô hàng thì bị ách tắc tại các cảng biển và cửa khẩu vì chính sách kiểm tra Covid hàng nhập khẩu của nước này. Nhưng Trung Quốc vẫn cho thấy sức hút mạnh mẽ và lợi thế lớn về vị trí địa lý. 2 tháng cuối năm, xuất khẩu cá tra sang thị trường này đã tăng tốc lại. Trong đó, tháng 12, giá trị xuất khẩu sang đây tăng trên 140% so với năm trước. Cho tới nay, Trung Quốc, Hồng Kông vẫn là thị trường xuất khẩu lớn nhất của nhiều doanh nghiệp cá tra Việt Nam. Tổng giá trị xuất khẩu đạt gần 450 triệu đô la Mỹ. Năm qua cũng được xem là một năm thành công của các doanh nghiệp xuất khẩu cá tra sang thị trường Mỹ. Trong khi cả khối lượng, giá trị xuất khẩu sang thị trường này đều tăng, tổng giá trị xuất khẩu sang thị trường Mỹ tăng gấp đôi so với năm ngoái, đạt trên 370 triệu đô la Mỹ. Sở dĩ có sự phục hồi xuất khẩu cá tra nhanh chóng ở thị trường Mỹ là do các doanh nghiệp đã tận dụng được thời cơ mà thuế chống bán phá giá lần thứ 16, PUA 16 đem lại. Ngoài ra, sau khi bình ổn dịch bệnh, Mỹ đã mở cửa kinh tế, nhu cầu tiêu dùng hồi sinh, lượng hàng tồn kho mùa dịch đã được giải phóng, chuỗi logistics thông suốt, thúc đẩy kim ngạch xuất khẩu cá tra sang Mỹ nửa cuối năm tăng vọt. Dự báo năm 2022, xuất khẩu cá tra Việt Nam sang thị trường Mỹ còn khả quan hơn nữa. Một điểm đáng chú ý là giá trị xuất khẩu cá tra sang các thị trường chuyển hướng như Brazil, Colombia, Nga, Ai Cập rất là tươi sáng. Trong đó, năm ngoái, giá trị xuất khẩu cá tra sang Brazil tăng 48%, sang Colombia tăng 68%, sang Nga tăng 72% và sang Ai Cập tăng 51% so với năm trước. Theo nhận định của Tổng thư ký VASEP, ông Trương Đình Hòe, việc duy trì tăng trưởng dương trong năm 2022 là điều không hề dễ dàng đối với nhiều doanh nghiệp xuất khẩu cá tra Việt Nam. Trải qua một năm đầy mệt mỏi, áp lực chi phí đầu vào, giá thành sản xuất, thiếu lao động trầm trọng sẽ khiến nhiều doanh nghiệp vất vả hồi phục. Bức tranh thị trường cá tra đang sáng dần lên. Chúng tôi hy vọng ngành cá tra Việt Nam sẽ khởi sắc hơn trong năm nay. Tuy nhiên, các doanh nghiệp vẫn cần phải có sự nỗ lực thích ứng cùng với sự đồng hành về cơ chế chính sách và sự hỗ trợ linh hoạt của chính phủ, cơ quan quản lý nhà nước. Năm 2022, xuất khẩu cá tra Việt Nam dự báo sẽ mang về kim ngạch hơn 1,8 tỷ đô la Mỹ, tăng 13% so với năm ngoái. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe. Tạ Hà, chuyên gia ngành hàng cá tra VASEP.